Bí quyết chinh phục tiếng Hàn chỉ với cuốn sách tiếng Hàn tổng hợp dành cho người Việt Nam trình độ sơ cấp 2. Cuốn sách bao gồm 15 bài học được xây dựng theo các chủ đề, mỗi chủ đề được liên kết thống nhất với một hệ thống các từ vựng và cấu trúc ngữ pháp cơ bản, bài tập ứng dụng, kỹ năng và tìm hiểu văn hóa, giúp bạn rèn luyện các kỹ năng nghe, nói, đọc, viết tiếng Hàn thành thạo. Đặc biệt, sách có app tích hợp file nghe giúp bạn học tập mọi lúc, mọi nơi. Còn chần chờ gì nữa, hãy nhanh tay nhắn ngay cho shop để nhận được nhiều ưu đãi hấp dẫn nhé!